Để đo lường trong Blender thì chúng ta sẽ sử dụng các cái công cụ về đo lường đây. Đây. Đo khoảng cách và góc. Ở đây nó có giải thích đây. Giữ kéo chuột trái đến bất kỳ vị trí nào để đo lường. Dùng thước đo lường góc. Dùng dấu X để xóa. Giữ Ctrl để bắt điểm. Giữ Shift để đo lường độ dày của mặt. Nên mình sẽ thử làm mẫu nhé. Giữ kéo để đo lường này. Đó, nó sẽ hiện ra một cái thước và hiện kích thước. Giữ Ctrl để bắt điểm này. Này, giữ Ctrl bắt điểm này. Đấy, khi mình không giữ Ctrl thì nó sẽ không bắt điểm. Ấn dấu X để xóa. Giữ Shift để thêm điểm thì chúng ta sẽ đo được góc. Bây giờ muốn xóa đi thì các bạn chỉ cần chuyển sang công cụ khác thì nó sẽ biến mất. Nó chuyển sang Musial thì các đo lường nó sẽ hiện lại. Đó, đo lường trong Blender chỉ đơn giản vậy thôi.